Xin chào quý khán giả kênh Hồ Sơ TV, tên tôi là Thomas Jefferson, rất vui vì được biết các bạn. Tôi là chính khách, nhà ngoại giao, luật sư, kiến trúc sư, nhà triết học người Mỹ. Và tôi còn là một trong các kiến quốc phụ của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ và là Tổng thống thứ 3 của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ. Tôi làm 2 nhiệm kỳ từ năm 1801 đến năm 1809. Điều tôi tự hào nhất về bản thân, đó là bản tuyên ngôn độc lập của Hoa Kỳ thông qua ngày 4 tháng 7 năm 1776 là do tôi viết. Vậy quý vị và các bạn hãy ấn thích và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Điều tôi tự hào nhất về bản thân, đó là bản tuyên ngôn độc lập của Hoa Kỳ thông qua ngày 4 tháng 7 năm 1776 là do tôi viết. Như vậy, quý vị và các bạn khán giả của kênh Hồ Sơ TV đã biết ai là người viết bản tuyên ngôn độc lập của nước Mỹ. Năm 1800, các đảng viên Đảng Dân Chủ Cộng Hòa lại chỉ định Thomas Jefferson làm ứng viên tranh cử tổng thống. Còn Đảng Liên bang tái đề cử Tổng thống John Adams làm ứng viên. Tới kỳ kiểm phiếu, Jefferson giành được 73 phiếu cử tri so với 65 phiếu của Adams. Và Thomas Jefferson sẽ làm tổng thống mới. Vào năm 1801, Thomas Jefferson là vị tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên được bầu trong cuộc tranh cử lưỡng đảng, vị đầu tiên tuyên thệ nhậm chức tại Washington, D.C. và làm việc tại Tòa Bạch Ốc. Trong bài diễn văn nhậm chức, Jefferson đã nói năng ôn hòa hơn lúc tranh cử. Ông tuyên bố rằng, mọi khác biệt về ý kiến không phải là sự khác biệt về nguyên tắc, và sau một thời gian ngắn, những người thuộc Đảng Dân Chủ Cộng Hòa đã phải chấp nhận nhiều ý tưởng của các đảng viên liên bang. Vào cuối thế kỷ 18, bọn cướp biển Barbary, thuộc miền Bắc Phi, thường hay tấn công các tàu buôn của nhiều quốc gia, đòi tiền chuộc hay tiền đóng góp. Trong vòng 10 năm, Hoa Kỳ đã phải nạp chiều cống cho xứ Tripoli tới 2 triệu đô la Mỹ. Sự kiện này đã khiến Thomas Jefferson luôn nhắc nhở chính phủ Hoa Kỳ phải có các hành động trừng phạt các quân cướp biển. Năm 1801, Tripoli đánh phá các tàu buôn Hoa Kỳ để đòi thêm tiền. Hạm đội của Hoa Kỳ vào thời đó còn nhỏ và yếu, nhưng đã vây hãm các hải cảng của Tripoli, oanh tạc các pháo đài và bắt buộc các bọn cướp biển phải kính nể các tàu thuyền mang lá cờ Mỹ. Đây là cuộc chiến tranh đầu tiên của quốc gia Hoa Kỳ với một nước khác, tuy chưa mang lại các thắng lợi cụ thể vào thời gian đó, nhưng đã khiến cho uy tín của Hải quân Hoa Kỳ được tăng thêm. Có một điều, Hoa Kỳ vẫn chỉ là một phần rất nhỏ so với quy mô cuối cùng của nó, nhưng điều đó sẽ thay đổi vào năm 1803, khi Jefferson tổ chức mua Louisiana với nước Pháp, thời hậu cách mạng. Điều này đã bổ sung thêm một vùng đất rộng lớn cho đất nước, tăng gần gấp đôi diện tích của nó. Jefferson cũng cố gắng xoa dịu căng thẳng với Anh và Pháp bằng cách áp đặt lệnh cấm vận thương mại. Kỷ nguyên biệt lập của Mỹ sắp bắt đầu. Lệnh cấm vận thương mại không được ưa chuộng và gây tổn hại cho nền kinh tế Hoa Kỳ, đồng thời đó không phải là sự kiện điên rồ duy nhất xảy ra trong thập kỷ này. Năm 1804, cuộc bầu cử tổng thống tiếp theo diễn ra. Đất nước thịnh vượng đã là một lý do để Thomas Jefferson được dễ dàng đại diện Đảng Dân Chủ Cộng Hòa tái cử và giành chiến thắng. Vào lúc này, một nhóm các đảng viên liên bang thuộc miền Đông Bắc đã e ngại việc mở rộng đất nước sẽ làm yếu đi vị trí và ảnh hưởng của miền Tân Anh cát lợi. Họ muốn bầu ông Aaron Burr làm thống đốc New York để Burr mang tiểu bang New York cùng với vùng Tân Anh cát lợi tách ra khỏi liên bang Hoa Kỳ. Alexander Hamilton là người đã làm thất bại âm mưu này. Với mối thâm thù nhiều năm, cũng như việc làm của Alexander Hamilton khiến Aaron Burr thất bại mất chức tổng thống một cách cay đắng vào tay Thomas Jefferson cả hai lần tranh cử. Và thế là, hai người sáng lập đã tham chiến, đó chính là Phó Tổng thống Aaron Burr đã giết chết đối thủ chính trị lâu năm của mình Alexander Hamilton, Bộ trưởng Bộ Tài chính, trong một cuộc đấu tay đôi. Đây cũng là khoảng thời gian, hiến pháp được ban hành đã thay đổi, để cho phép Tổng thống chọn Phó Tổng thống của riêng mình, thay vì xếp cặp với người về nhì, vì vậy Burr được thay thế bằng George Clinton. Thomas Jefferson muốn khám phá vùng Louisiana, phần lãnh thổ rộng lớn mà ông đã mua lại từ Napoleon Pháp. Ông không giao công việc này cho một cá nhân duy nhất, cho một trong các bộ của chính phủ hay cho một đơn vị nào trong quân đội. Thay vào đó, ông Jefferson đã chọn lựa người bí thư trẻ tuổi của ông là Đại úy Meriwether Lewis đứng đầu công cuộc thám hiểm. Đại úy Lewis lại mời một người bạn cộng tác là Trung úy William Clark. Đây là hai sĩ quan đã quen thuộc với các sắc dân da đỏ và có nhiều kinh nghiệm tại các miền biên giới, vì thế cuộc thám hiểm này sẽ là tìm hiểu lãnh thổ của Hoa Kỳ. Đây là một sáng kiến mới để mở mang bờ cõi mà không phải dùng đến chiến tranh như cách làm của các quốc gia cổ của châu Âu.
Nếu bạn thấy video này hữu ích và dễ hiểu, hãy chia sẻ, bình luận, ấn thích và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Năm 1807, đạo luật cấm vận đã cấm chỉ việc xuất cảng từ Hoa Kỳ và ngăn cản các con tàu biển Mỹ đi vào các hải cảng ngoại quốc. Lệnh cấm vận đã làm thiệt hại Hoa Kỳ hơn là gây tổn thất cho hai nước Anh và Pháp. Hàng ngàn con tàu biển của Mỹ nằm bất động, thủy thủ và công nhân đóng tàu thất nghiệp, hàng xuất cảng chất đống trong các nhà kho. Kinh tế của miền Nam Hoa Kỳ cũng bị thiệt hại khiến cho ông Jefferson bị mất đi các sức ủng hộ. Vào thời kỳ này, nhiều người Mỹ đã không tôn trọng pháp luật, nạn buôn lậu phát triển. Chính phủ Hoa Kỳ vì thế phải tăng cường việc phòng thủ bờ biển. Vào năm 1808, nhiều người mong đợi ông ra tranh cử một lần nữa nhưng ông đã từ chối, vì muốn theo gương của George Washington là rút lui sau 2 nhiệm kỳ. Thomas Jefferson cũng nói rõ cho mọi người biết là ông ước mong James Madison sẽ là vị tổng thống kế tiếp. Và trên thực tế thì Madison cũng đã thắng cử dễ dàng. Tôi là Thomas Jefferson, là tổng thống thứ 3 của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ. Nhiệm kỳ của tôi từ năm 1801 đến năm 1809, tôi đã từ chối tranh cử nhiệm kỳ 3, vì tôi muốn theo gương của George Washington là rút lui sau 2 nhiệm kỳ. Tôi mong James Madison sẽ là vị tổng thống kế tiếp. Và trên thực tế, thì Madison cũng đã thắng cử dễ dàng. Thomas Jefferson rời khỏi chức vụ tổng thống vào năm 1809, khi 65 tuổi. Ông đã cảm thấy tự do khi dùng thời giờ cho các bạn bè, sách vở, thư từ, đất đai và để vun trồng các sự theo đuổi trầm lặng của khoa học. Ông đã viết, không một người tù nào cảm thấy nhẹ nhàng hơn tôi khi tôi trút được gánh nặng quyền lực. Ông đã trải qua 15 năm cuối của cuộc đời, góp công vào việc thành lập Đại học Virginia UVA tại thành phố Charlottesville, khai trương vào năm 1825. Ông qua đời vào ngày 4 tháng 7 năm 1826, hưởng thọ 83 tuổi, đúng 50 năm sau ngày tuyên bố độc lập của Hoa Kỳ. Ông mất vài giờ trước bạn cũ và cũng là đối thủ chính trị của ông, John Adams. Lời hấp hối của John Adams là, độc lập muôn năm, và Thomas Jefferson vẫn sống. Khi Jefferson nghỉ hưu sau nhiệm kỳ thứ 2, Madison được đảng chọn làm tổng thống vào năm 1808. Ông bị phản đối bởi John Randolph, một đảng viên Cộng hòa, người từng xung đột trước đó với Jefferson và Madison. Các phiên họp kín của Quốc hội Đảng Cộng hòa để chọn ứng cử viên thì đều đồng lòng chọn Madison hơn là James Monroe. Đảng liên bang trong thời gian này phần lớn đã sụp đổ, trừ ở vùng Tân Anh Quốc, nên Madison dễ dàng đánh bại ứng cử viên của đảng này là Coteshaw Chapini. Năm 1809, Madison bắt đầu nhiệm kỳ tổng thống của mình. Madison trúng cử tổng thống, xuất phát từ mong muốn chiếm lấy những vùng đất do Anh, Tây Ban Nha và người Mỹ bản địa kiểm soát, cộng với việc các biện pháp phản đối ngoại giao cũng như cấm vận thương mại nhằm ngăn chặn Anh tịch thu hàng hóa vận chuyển từ Mỹ đều đã thất bại, Madison quyết định lãnh đạo Hoa Kỳ bước vào chiến tranh năm 1812. Mặc dù chiến tranh kết thúc bất phân thắng bại, nhiều người Mỹ vẫn coi kết quả của cuộc chiến đó như là cuộc chiến tranh giành độc lập lần thứ 2 thành công chống lại Anh. Madison được tái đắc cử vào năm 1812, mặc dù với khoảng cách chênh lệch ít hơn. Ông chủ trì việc thành lập Ngân hàng Quốc gia Hoa Kỳ thứ 2 và thông qua đạo luật thuế quan bảo hộ năm 1816. Bằng cách ký kết các hiệp ước hoặc thông qua chiến tranh, những bộ lạc người Mỹ bản địa đã nhượng lại 26 triệu mẫu Anh, ước 11 triệu hecta đất cho Hoa Kỳ dưới thời Tổng thống Madison. Sau khi kết thúc nhiệm kỳ Tổng thống năm 1817, Madison lui về đồn điền Montpelier của mình và qua đời tại đây vào năm 1836. Trong suốt cuộc đời, Madison là một chủ nô. Năm 1783, để ngăn chặn cuộc nổi dậy của nô lệ tại Montpelier, Madison đã giải phóng một trong những người nô lệ của mình. Tuy nhiên, ông đã không giải phóng thêm bất kỳ nô lệ nào trong di chúc của mình. Trong mắt các nhà sử học, Madison được coi là một trong những nhà lập quốc Hoa Kỳ quan trọng nhất. Những nhà sử học hàng đầu thường đánh giá ông là một vị tổng thống trên mức trung bình, mặc dù họ chỉ trích ông về việc ủng hộ chế độ nô lệ và vai trò lãnh đạo của ông trong chiến tranh năm 1812. Tên tuổi của Madison được tưởng nhớ ở nhiều địa danh trên khắp đất nước, cả công khai và riêng tư. Xin chào quý khán giả của kênh Hồ Sơ TV, tôi là James Madison, tôi là một chính khách, nhà ngoại giao và nhà lập quốc người Mỹ. Tôi đã làm 2 nhiệm kỳ và là Tổng thống Hoa Kỳ thứ 4, từ năm 1809 đến năm 1817. Tôi được mọi người ca ngợi rộng rãi, với danh xưng cha đẻ của hiến pháp, bởi vì vai trò then chốt của tôi trong việc soạn thảo và thúc đẩy hiến pháp Hoa Kỳ, cũng như tuyên ngôn nhân quyền. Các bạn tiếc gì một like, mà không ấn thích,
và đăng ký kênh Hồ Sơ TV để đón nhận các video hấp dẫn của kênh. Mời quý khán giả của kênh Hồ Sơ TV đến với vị tổng thống tiếp theo của Hoa Kỳ. Vậy là, kênh Hồ Sơ TV đã cung cấp cho quý vị và các bạn biết ai là tác giả của bản tuyên ngôn độc lập Hoa Kỳ, của đạo luật Virginia về tự do tín ngưỡng, và ai là cha đẻ của trường đại học Virginia, đó chính là Tổng thống thứ 3 của Hoa Kỳ, ông Thomas Jefferson. Ông thọ 83 tuổi, ông mất ở Monticello, gần Charlottesville, tại căn nhà tự ông xây cất, cùng một ngày với John Adams, Tổng thống thứ 2 của Hoa Kỳ, một đối thủ chính trị và cũng là người bạn lâu năm của ông. Và kênh Hồ Sơ TV cũng đã cung cấp cho bạn biết ai là cha đẻ của hiến pháp và thúc đẩy hiến pháp Hoa Kỳ, cũng như tuyên ngôn nhân quyền. Đó chính là Tổng thống thứ 4 của Hoa Kỳ, ông James Madison. Có một điều đặc biệt nữa, đó là chân dung của ông Madison được in trên tờ tiền 5.000 đô la Mỹ của Hoa Kỳ. Vậy là, kênh Hồ Sơ TV đã cung cấp cho bạn biết Tổng thống thứ 3 và Tổng thống thứ 4 của Hoa Kỳ. Hai vị Tổng thống này đều làm 2 nhiệm kỳ liên tiếp, họ là những người đồng sáng lập ra Hoa Kỳ, và như vậy, thời đại của những người sáng lập đã kết thúc. Nếu quý vị và các bạn thấy video này trí tuệ, cung cấp nhiều thông tin, thư thái, và mang tính học tập, thì hãy chia sẻ, bình luận, ấn like, và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV, để nhận những video mới nhất. Kênh xin chân thành cảm ơn bạn. Chúc các bạn có một ngày thật vui vẻ và đầy trí tuệ.